nước mắt khẽ rơi niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi hôn ấm nồng đặt trên khóe môi nothing ever felt as good or as easy as when we were young Hello, là Kinto đây. Mới ngày nào bộ ba Kinh Vinh Dũng vẫn còn quậy phá ở mùa hè mà thoáng chốc là thằng nào cũng 30-31 hết rồi. Thì hôm nay là một ngày rất là đặc biệt của Dũng Nhọn. Thì Kinto chúc cho Dũng Nhọn là có một cái trang sử mới thật là vui vẻ, hạnh phúc. Kids having kids, crazy night. It amazes me that we didn't fall apart harder than we They keep us on speaking terms. We grow and we learn. Hôm nay là đám cưới của anh Dũng chị Hằng. Em chúc cho anh Dũng chị Hằng trăm năm hạnh phúc, mãi mãi bên nhau. Em mong hai anh chị sẽ hạnh phúc nè, thật là vui vẻ khi ở bên nhau và sẽ cùng nhau trải qua cũng như là vượt qua tất cả những khó khăn trong cuộc sống. Mùa hè năm nó đã đi qua rồi nhưng mà kỷ niệm thì vẫn còn lại. Chúc cho hai vợ chồng Dũng Nhọn và Hằng Nhọn sẽ có được những hạnh phúc và cũng như là có những đứa con thật là kháu khỉnh cho ba nhau về thông. Crazy naive, bold and carefree. We were kids having kids. Crazy naive. It amazes me that we didn't fall. Bà con hai họ, kính thưa quý anh chị, thưa các bạn trẻ thân mến, hôm nay là ngày 18 tháng 11 năm 2023, gia đình chúng tôi tổ chức tiệc cưới cho hai con Phạm Trần Quốc Dũng và Lâm Thị Thanh Hằng trong một không gian mà gió se lạnh, nhưng mà cảm ơn các anh chị, các bạn đã đem những cái làn hơi ấm làm cho không gian tiệc cưới thêm ấm áp tình thân đối với gia đình chúng tôi. Từ đáy lòng mình, chúng tôi xin chân thành cảm ơn bà con hai họ, các anh chị và các bạn trẻ đã dành chút thời gian đến đây để chung vui cùng gia đình và chúc phúc cho hai cháu Dũng và Hằng. Kính chúc tất cả quý vị luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, an khang và dùng bữa tiệc cưới cùng gia đình chúng tôi một cách ấm áp, thân tình và tràn đầy hạnh phúc. Xin cảm ơn.